bài thơ Thơ Tôi Khóc tri ân ngày 27 tháng 7 thương binh liệt sĩ, tác giả thơ Mùi Mùi trình bày Nguyễn Hạnh. Xin mời quý vị lắng nghe. Tôi đến viếng nơi anh ngã xuống, đàn quân thù sẽ nát áo ngực anh. Trời chỉ thiên vời vời cao xanh, rừng trường sơn đón hồn anh vào đất. Thơ tôi khóc trước những con người bất quân, cả anh nằm đây mãi mãi tuổi 20. Tổ quốc muôn đời nhớ mãi anh ơi, nỗi xót thương cháu anh mắt mắt trong niềm vui chiến thắng. Hôm nay thơ tôi khóc đất anh trong thầm lặng, đất chỉ thiên dù anh hẹn ngày này tôi lại viếng thăm đất nước hòa bình có các anh vui chiến thắng. Ôi chỉ thiên sáng bừng lên sắc thắm, ngàn năm sau sống mãi anh ơi, anh vẫn còn sống mãi anh ơi, nước Nam ghi tạc ơn người liệt anh. Vâng, xin cảm ơn tác giả thơ Mùi Mùi với thi phẩm Thơ Tôi Khóc. Xin cảm ơn quý vị đã